lại với Lisa Channel. Và hôm nay chị đang cầm trên tay một quyển sách có ngôi nhà rất là dễ thương nè. Và đây là nhân vật của chúng ta đang xây dựng một ngôi nhà mini nhưng mà có đầy đủ đồ dùng luôn nè. Và đây chính là một nhân vật mới của chúng ta, đó chính là một chú ngựa pony rất là dễ thương nè. Và chị nhớ là đã đọc được bình luận của một bạn nào đó đề nghị chị hãy làm một quyển sách về chú ngựa pony, và hôm nay chị đã làm rồi nè. Và các em thấy quyển sách này như thế nào, các em hãy cho chị biết bằng cách bình luận ở bên dưới video nhé. Tuy nhỏ nhưng mà có đầy đủ đồ dùng đúng không nè? Và ngoài ra còn có những bộ quần áo cũng như phụ kiện tóc rất là dễ thương. Các em hãy cho chị biết là các em có thích bộ đồ này không nha. Và bây giờ thì chị sẽ chuẩn bị hướng dẫn cho các em cách làm nhé. Các em hãy xem tiếp video nha. Đầu tiên chúng ta sẽ bắt đầu in những cái tranh này ra nhé. Các em có thể bấm dừng video lại nè và vẽ theo, hoặc là các em có thể bình luận ở bên dưới video để chị gửi file cho nha. Và đây là tất cả sau khi chị đã cắt xong rồi nè. Bước tiếp theo chính là các em hãy lựa những cái trang nền trước nhé. Chúng ta sẽ bắt đầu sử dụng hồ dán và băng keo trong để dán lại. Bây giờ chị sẽ lựa những đồ dùng của trong căn phòng này ra nè. Sau đó chị sẽ sử dụng băng keo trong và băng keo hai mặt để dán vào bên trong quyển sách nhé.
cả những căn phòng tiếp theo, chúng ta cũng sẽ làm tương tự như bước vừa rồi. Chị đã hoàn thành xong quyển sách rồi nè, và các em cũng đã biết cách làm rồi đúng không nè? Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo, và các em muốn chị làm quyển sách như thế nào thì hãy bình luận ngay bên dưới video cho chị biết với nha. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh.